Trong video này thì tôi hướng dẫn mô phỏng cái tay máy robot sử dụng Simscape Multibody của MATLAB. Đây là cái phần tiếp theo của cái video lần trước đã hướng dẫn về mô phỏng bằng SimMechanics First Generation. Sơ đồ mô phỏng của hệ thống như sau. Thứ nhất là cái phần cơ khí của cái robot thì được thực hiện bằng Multibody. Để mà kiểm nghiệm cái đóng học của cái tay máy robot này thì chúng ta thành lập một cái quỹ đạo mong muốn là quỹ đường tròn ở trên hệ tọa độ Descartes. Sau đó dùng các cái phương trình đồng học ngược để mà tính toán ra cái góc quay cần thiết của các cái khớp, và cái giá trị góc quay này sẽ được được ra lệnh cho các cái động cơ truyền động để truyền động cho các khớp thực hiện các cái chuyển động theo cái kết quả tính toán của bài toán đồng học ngược. Và các cái khớp này nó sẽ được đo bằng các cái cảm biến để mà có được cái góc quay thực tế của các khớp, và sử dụng các cái phương trình của đồng học thuần để tính toán ra cái quỹ đạo của đầu cuối của cái tay máy robot, và sẽ so sánh với cái quỹ đạo mong muốn ban đầu. Đối tượng thực hiện của video hướng dẫn này là một cái tay máy robot hai bậc tự do với hai khớp quay như trên sơ đồ, và cái kết quả đồng học thuần và đồng học ngược thì cũng đã được trình bày giống như ở cái video hướng dẫn lần trước. Chúng ta cũng thấy ở đây là kết quả của bài toán đồng học thuần, và đây là kết quả của bài toán đồng học ngược. Trong cái video lần trước thì tôi đã hướng dẫn mô phỏng cái phần cơ khí của tay máy robot bằng SimMechanics First Generation, thì chúng ta thấy nó cũng còn một số cái hạn chế. Trong cái video này thì chúng ta thực hiện một cách khác, đó là sử dụng cái Simscape Multibody. Vì vậy chúng ta cũng phải lấy ra hai cái khớp xoay, và trong hai khớp xoay này thì chúng ta đã có tích hợp sẵn cái phần truyền động và phần cảm biến, và mỗi cái thân thì chúng ta lấy bằng cái solid body để chúng ta mô phỏng, và phần đế thì chúng ta cũng phải dùng các cái khối solid để chúng ta tạo ra cái phần đế, và cái kết quả của cái mô phỏng nó sẽ như ở trên cái sơ đồ như ở đây. Trước khi mô phỏng thì chúng ta lưu ý hệ tọa độ. Ở trên cái sơ đồ này thì chúng ta thấy là tay máy robot này đã được gắn các cái hệ tọa độ theo phương pháp Dynavit-Hartenberg, và như vậy cái hệ tọa độ gắn với góc hay là hệ tọa độ toàn cục là có cái trục x0 là hướng theo chiều ngang này, và trục y0 hướng thẳng đứng, còn trục z0 là vuông góc với mặt phẳng tờ giấy. Hay nói cách khác là đối với cái hệ tọa độ toàn cục thì tay máy robot này nó hoạt động trên mặt phẳng XOY, và trục Y có chiều dương hướng lên trên như thế này. Bây giờ chúng ta thực hiện mô phỏng bằng MATLAB. Tại cái cửa sổ Windows của MATLAB, chúng ta gõ cái dòng lệnh là add new để tạo một cái file mới. Này chúng ta xây lại là tên đặt tùy theo chúng ta. Ở đây tôi đặt là RR. Về trong này thì chúng ta xóa bớt các cái khối. Bây giờ cái ba cái khối này là để mà xác định cái hệ tọa độ toàn cục hay là hệ tọa độ góc. Còn trong cái cơ cấu cái mechanism configuration này thì chúng ta xác định cái trục các cái trục tọa độ. Ở đây chúng ta đã xác định là trục cái robot này nó hoạt động trong mặt phẳng XOY và trục Y hướng lên trên, cho nên ở đây chúng ta phải đổi cái mã trận này. Như vậy cái giá tốc trọng trường là đặt ở cái trục Y, và giá tốc trọng trường hướng ngược chiều về trục Y. Ok. Bây giờ đầu tiên là chúng ta tạo cái đế. Cái đế thì
chúng ta thay đổi ở đây là đơn vị là cm kích thước, để nó gồm có hai cái miếng hai bên và một cái trục hình tròn ở giữa. Về đây chúng ta xoay cái hệ tọa độ lại để cho trục y nó hướng lên trên, như là cái hệ tọa độ chúng ta đã gắn cho robot. Về đây là trục y hướng lên trên, đổi màu. Bây giờ đây ngoài cái là cái cổng R, cái hệ tọa độ gắn với tâm của cái khối, thì chúng ta thêm một cái gắn thêm một cái hệ tọa độ vào một cái mặt. Đây chúng ta đặt tên của cái cổng này là F, chúng ta xoay cái này, chúng ta gắn ở cái mặt sau này, để sau đó chúng ta nối cái trục, làm cái trục hình tròn nối vào đây. Như vậy đây chúng ta đã có một cái hệ tọa độ gắn vào một cái điểm, và đây chỉ là một cái cổng mới của cái khối này. Như vậy bây giờ chúng ta thấy khối này nó có hai cổng, R nó sẽ được gắn với hệ tọa độ toàn cục. Bây giờ chúng ta tạo thêm cái miếng nữa. Như vậy đây chúng ta xoay cái trục y lên trên, và trong cái cổng này thì chúng ta bỏ cái cổng R này, bỏ cổng F này. Về ở đây cái miếng này nó đặt ở phía bên kia, thì chúng ta đặt cái cổng hay một cái hệ tọa độ mới gắn ở cái mặt ở bên này của robot, xin lỗi, của cái miếng đế này. Ok. Như vậy bây giờ chúng ta đã có cái hai miếng hai bên. Thì ở giữa chúng ta tạo thêm một cái khối hình trụ. Về cái bán kính là 5, chiều dài 6 cm. Chúng ta lưu ý là cái đơn vị ở đây là đang để là cm. Xoay cái trục y lên trên. Bây giờ cái trục này nó sẽ đặt giữa hai cái miếng, cho nên chúng ta cần phải đặt hai bên hai cái cổng. Đây chúng ta ở cái frame thì chúng ta tạo ra, cần là bấm F5. Này một cái cổng nối là bên trái, left, bên trái là mặt ở bên này. Bên phải chúng ta thêm cái cổng bên phải là right. Ok. Như vậy bây giờ chúng ta đã có cái này hai cái. Bây giờ chúng ta cần phải mở thêm cái tông nữa để mà nối thân vào. Đây chúng ta có thể trải thử xem cái kết quả như thế nào. Đây. Chúng ta đã tạo ra một cái. Đây là kết quả. Giờ chúng ta tiếp tục
chúng ta cần phải tạo ra một cái thân này chiều dài là 100, còn hai cái kích thước hai chiều kia là vẫn là 15 và 5. Giờ chúng ta đổi màu để cho nó dễ nhận biết. Giờ chúng ta tạo thêm cái cộng. Này là bên trái. Left. Chúng ta tạo thêm một cái đầu nối bên phải nữa. Về đây chính là thân 1. Bây giờ nếu như chúng ta cập nhật thì chúng ta thấy bây giờ cái thân này nó chưa chuyển động, bởi vì là nó thiếu một cái khâu, một cái khớp, thiếu một cái khớp ở đây. Như vậy chúng ta thêm cái khớp. Chúng ta có thể là lấy cái khớp ra đây, rồi chúng ta có nhiều loại khớp. Ở đây chúng ta chọn cái khớp xoay revolution. Như vậy sau khi có khớp thì này nó xoay. Chúng ta thấy là cái màu đỏ này nó hơi chói quá, chúng ta đổi cái màu một chút, đổi qua màu này. Ok, bây giờ chúng ta tạo thêm một cái trục nối đối với cái thân tiếp theo. Về đây, chúng ta có thể trong frame chúng ta bỏ bớt cái cổng nghĩa này đi. Này bên trái, sau đó chúng ta nối cho vào đây một cái trục và tiếp là một cái thân. Như vậy là để xong rồi đến một cái khớp quay, một cái thân, một cái nối giữa hai thân và một cái khớp xoay là thân. Chúng ta thực hiện đổi màu cái này.
Như vậy là chúng ta đã mô phỏng xong cái phần cơ khí. Tiếp theo chúng ta thực hiện các cái kết nối để mà đo cái chuyển động và đồng thời truyền động để điều khiển cái tay máy robot này. Như vậy đây chúng ta lấy cái transfer sensor, chúng ta đo cái chuyển động của cái khâu cuối của tay máy robot so với đế, so với của frame. Và trong này chúng ta đo cái đo chuyển động. Như vậy chúng ta chỉ cần cái chuyển động của cái khâu cuối này trong hệ tọa độ X và Y thôi, vì robot này chỉ hoạt động trong mặt phẳng. Sau đó cái X và Y này thì chúng ta lấy cái kết quả đo ra trên một cái scope XY-graph. Cái này không đổ trực tiếp vào đây được mà cần phải có một cái khâu chuyển từ đó đi. Từ bây giờ các cái khớp thì chúng ta cũng cần cái truyền động, cái attention top, và ở đây cái motion chúng ta có thể chọn là provided by input. Bên cạnh là cảm biến thì chúng ta lấy position. Ok, tương tự như vậy ở đây vậy. Attention, còn sensing chúng ta position. Ok, bây giờ cái đầu vào để mà truyền động thì chúng ta cấp bằng cái tín hiệu số từ Simulink, cho nên chúng ta cần phải có cái chuyển. Đầu vào này thì nó bao gồm cả góc và vận tốc và gia tốc, cho nên ở đây bây giờ đầu tiên chúng ta tạo cho hai cái source. Về đây là theta 1D. Như ở cái buổi video lần trước thì chúng ta biết là cái đầu vào này nó bao gồm cả góc, vận tốc góc và gia tốc góc, cho nên cái đầu vào này nó gồm có 3 cái tín hiệu. Thì ở đây chúng ta cũng cần phải mở ra đủ 3 tín hiệu. Đấy, trong input handling chúng ta phải có là input and first two derivative.
và đây chúng ta phải cho vào 2 hằng số. Như vậy vận tốc thì như lần trước chúng ta cho là bằng 10 vận tốc gốc, còn gia tốc thì bằng 0. Cái đầu ra thì chúng ta có thể lấy ra cái kết quả. Như vậy ở đây chúng ta cần cái đầu đây đổi sang cái từ cái tín hiệu của Simscape chuyển sang là tín hiệu số. Về đầu ra là cái góc thực, đây là góc 1, đây là góc 2. Như vậy đến đây cái phần cơ khí này chúng ta có thể tạo thành một cái subsystem, create subsystem. Đây chính là cái phần cơ khí. Sau khi đã thực hiện xây dựng mô hình cơ khí của tay máy robot trong Multibody thì tiếp theo chúng ta thực hiện các cái khối tính toán đồng học ngược, đồng học thuần và cái thiết kế quỹ đạo của tay máy robot để mà thử nghiệm cái chuyển động. Thì những cái phần này thì tôi đã thực hiện ở trong cái video lần trước, các bạn có thể xem lại cái video theo cái địa chỉ ở đây. Lần trước tôi đã hướng dẫn. Như vậy đến đây thì chúng ta chỉ cần thay những cái khối mà tính toán đồng học thuần, đồng học ngược và thiết kế quỹ đạo mà chúng ta đã thực hiện ở cái video lần trước vào cho mô hình. Vậy từ cái tính toán quỹ đạo chúng ta chuyển sang cái lấy kết quả đưa qua tính toán cái đồng học ngược để ra cái giá trị gốc mong muốn, và giá trị gốc này nó sẽ được đưa đến ra lần cho khối này. Đây là như vậy chúng ta đã hoàn thành cái mô phỏng. Bây giờ chúng ta thực hiện hiệu chỉnh cái tham số và chạy thử. Chúng ta sắp xếp lại cho nó dễ nhìn.
Giờ thứ nhất là chúng ta để cái thời gian ở đây là mặc định của MATLAB đang để là 10 giây, thì chúng ta xem thử là trong cái trajectory planning ấy, chúng ta trong này chúng ta đang để cái bán kính của vòng tròn vẽ là 0,5 và cái vận tốc gốc là 2pi chia 5, nghĩa là 5 giây thì nó vẽ một cái vòng tròn, tức là góc là của một vòng tròn là 2pi. Như vậy ở đây chúng ta chỉ cần đổi lại đây là 5 giây để nó vẽ vừa ý một cái vòng tròn. Sau đó bây giờ chúng ta chạy thử xem có lỗi gì không. Như vậy có một lỗi xảy ra. Như vậy chúng ta đọc cái lỗi này thì chúng ta thấy là cái này nó là lỗi ở cái khớp xoay revolute joint, và lỗi này là như vậy ở cái top. Vậy chúng ta vào trong cái khớp xoay revolute joint. Đây top đang để none thì chúng ta chuyển sang automatically computed. Là ok. Chúng ta thấy là thường làm bao giờ nó cũng sẽ có lỗi để chúng ta hiểu chỉnh. Như vậy bây giờ là không có lỗi gì. Thì chúng ta lưu ý ở đây là các cái ít graph thì chúng ta phải đặt là với cái tỷ lệ phù hợp, ít min, ít max, ít minimax thì nó sẽ trong này cũng vậy, ít min, ít max, ít minimax. Như vậy bên cái chúng ta có thể xem nó vẽ một cái vòng tròn. Đây là cái hình mô phỏng chuyển động của tay máy. Như vậy là tôi đã hoàn thành cái bài mô phỏng.